đã là vợ chồng đừng phân định đúng sai, chỉ có nhường nhịn và cảm thông chia sẻ. Bước vào nhà hãy nhìn nhau vui vẻ, bỏ những lo toan bực bội ở bên ngoài. Đã là vợ chồng thì xin hãy kề vai, cùng san sẻ từ việc to việc bé. Đừng để bạn đời một mình cô lẻ, gánh một mình sẽ có lúc oằn lưng. Đã là vợ chồng thì hãy luôn không ngừng nghĩ về nhau những điều tốt đẹp nhất. Đừng chấp nê bỏ qua điều nhỏ nhặt, giận nhau rồi thì hãy nhớ ôm nhau. Đã là vợ chồng đừng ngần ngại trao nhau lời nhung nhớ yêu thương như chưa cưới. Chút quan tâm khiến ngày không mệt mỏi, chút yêu thương khiến hạnh phúc tràn đầy. Đã là vợ chồng xin hãy nắm chặt tay, cùng bên nhau vượt qua bao giông gió. Đừng vì cái tôi mà nản lòng buông bỏ, có được nhau rồi xin hãy quý trọng nhau.